Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 25 tháng 8. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Trước những màn phô trương sức mạnh quân sự của Trung Quốc với hàng loạt cuộc tập trận và thử tên lửa, cựu lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan cho rằng hòn đảo cần tăng cường sản xuất tên lửa để duy trì khả năng phòng thủ trước Bắc Kinh. Trước cuộc xung đột tiềm tàng với Trung Quốc, Đài Loan cũng không ngừng trang bị các loại khí tài quân sự. Quân đội hòn đảo dự định bổ sung hạng mục trực thăng tác chiến chống ngầm ASW vào ngân sách chung năm 2022. Bên cạnh đó, Đài Loan thắt chặt quan hệ với Hoa Kỳ trên nhiều lĩnh vực. Mới đây, Giám đốc Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan đã có cuộc gặp với người đứng đầu cơ quan kinh tế của hòn đảo Vương Mỹ Hoa để trao đổi về quan hệ hợp tác kinh tế song phương. Quan hệ Mỹ-Trung vốn dĩ đã không êm thấm từ vấn đề Đài Loan, nay lại thêm nảy lửa với câu chuyện ở Afghanistan. Hôm 24 tháng 8, đặc phái viên của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc ở Geneva đã cáo buộc quân đội Mỹ và đồng minh đã vi phạm nhân quyền ở Afghanistan và thẳng thừng yêu cầu các lực lượng này chịu trách nhiệm. Những thông tin đáng chú ý khác, Liên Hợp Quốc có bằng chứng về các vụ hành quyết của Taliban. Tổ chức hỗ trợ người Afghanistan chỉ trích mạnh mẽ chính phủ Đức. Nga, Ấn Độ thảo luận về tình hình ở Afghanistan. Armenia thắt chặt quan hệ chiến lược với Nga. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Thời gian gần đây, Trung Quốc liên tiếp phô trương sức mạnh quân sự để uy hiếp Đài Loan. Có thể thấy rõ qua hàng loạt cuộc tập trận quy mô lớn nhỏ và những vụ thử thành công các loại tên lửa tầm ngắn mới. Để đối phó với sức ép ngày càng lớn từ phía bên kia eo biển, cựu lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Simonsen cho rằng hòn đảo cần phải đa dạng hóa và tăng cường sản xuất tên lửa để duy trì khả năng phòng thủ trước Bắc Kinh. Ông Sai nói rằng để đối phó với việc Trung Quốc triển khai hàng nghìn tên lửa đe dọa Đài Loan, quân đội Đài Bắc đã và đang phát triển các khả năng tấn công để tấn công phủ đầu, một chiến thuật cần thiết của chiến tranh phi đối xứng và là một phần trong chiến lược răn đe của hòn đảo. Vị cựu lãnh đạo còn nhấn mạnh để ngăn chặn thiệt hại về người và của ở Đài Bắc, cuộc chiến ở eo biển Đài Loan không được diễn ra trên đất liền. Đồng thời, trong trường hợp Trung Quốc thực hiện chiếm đảo, Đài Bắc nên tiến hành một cuộc tấn công tên lửa để trì hoãn đà tiến công của quân đội Trung Quốc trước khi họ vượt qua eo biển. Ông Sai nhấn mạnh, Mỹ đã khuyến khích Đài Loan tăng cường hỏa lực. Trong thập kỷ qua, Viện Khoa học và Công nghệ Chung Sen Đài Loan đã tạo ra một nền tảng phát triển tên lửa tuyệt vời. Trong quá khứ, Đài Loan dựa vào sự hỗ trợ của Hoa Kỳ, nhưng cuối cùng thì chúng tôi vẫn phải dựa vào chính mình, ông nói. Cựu Phó Tư lệnh Không quân Đài Loan Chan Yanting nói rằng nếu Trung Quốc tuyên chiến với Đài Loan, họ sẽ đặt mục tiêu đạt được chiến thắng quyết định ở giai đoạn đầu cuộc chiến, do đó tên lửa phòng không và các vũ khí liên quan sẽ phát huy hiệu quả hơn. Ông Chan tin tưởng rằng các hoạt động phòng thủ ở eo biển không còn giới hạn trong các trận chiến cục bộ. Ông đề nghị Đài Loan xem xét mở rộng ngọn giáo của mình và tuân theo chiến thuật phòng thủ cũng là một cách tấn công hiệu quả để chống lại sự xâm chiếm của Trung Quốc và bảo vệ chủ quyền hòn đảo. Trên thực tế, Đài Loan cũng đang không ngừng củng cố năng lực quân sự của mình để chuẩn bị cho cuộc xung đột tiềm tàng với Trung Quốc. Theo đó, quân đội hòn đảo dự định bổ sung hạng mục trực thăng tác chiến chống ngầm ASW vào ngân sách chung năm 2022. Liberty Times dẫn lời các nguồn tin quân sự Đài Loan cho biết, tổng ngân sách phòng vệ của hòn đảo trong năm 2022 ước tính là 372,6 tỷ Đài tệ, tương đương với 13,34 tỷ đô la, tăng 3% so với năm 2021. Trong đó, hạng mục mua sắm trực thăng MS-60R Seahawk từ Mỹ vẫn đang trong quá trình đàm phán. Các chiến đấu cơ này sẽ tăng khả năng tác chiến chống ngầm cho lực lượng hải quân. Trong tác chiến chống ngầm, Hải quân Đài Loan hiện sử dụng hai loại trực thăng gồm 500MD và S-70C. Tuy nhiên, chúng đã rất cũ và không còn phù hợp trong tác chiến hiện đại. Vào đầu năm 2014, quân đội Đài Loan đã lên kế hoạch mua nhiều trực thăng săn ngầm Seahawk mới. Tuy nhiên, do phải bổ sung nhiều thiết bị quân sự khác, nên kế hoạch này tạm thời được gác lại. Các nguồn tin quân sự chỉ ra rằng chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tuyên bố phê duyệt nhiều thương vụ bán vũ khí cho Đài Loan, nhưng chưa có thương vụ nào trong số đó liên quan đến trực thăng săn ngầm Seahawk vì Hải quân Đài Loan không thể đưa loại chiến đấu cơ này vào ngân sách quốc phòng hàng năm. Theo Liberty Times, chỉ sau khi Đài Loan đưa các trực thăng này vào ngân sách quốc phòng của mình, Washington mới có thể thông qua việc bán cho hòn đảo. Hiện tại, quân đội Đài Loan dự kiến mua 10 máy bay trực thăng Seahawk cùng với hệ thống sonar và điện tử hàng không tiên tiến, ngư lôi Mk-54 hoặc Mk-50, tên lửa Hellfire, tên lửa dẫn đường bằng laser và nhiều loại súng máy. Không chỉ hỗ trợ Đài Loan củng cố sức mạnh quân sự, Hoa Kỳ còn thúc đẩy hợp tác với hòn đảo về mặt kinh tế.
Hôm 24 tháng 8, Giám đốc Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan AIT, Sandra Arkus đã có cuộc gặp với người đứng đầu cơ quan kinh tế Đài Loan, Vương Mỹ Hoa để trao đổi về quan hệ hợp tác kinh tế song phương. Trong cuộc gặp, hai bên đã đề cập đến những tiến bộ đạt được thông qua các chương trình đối thoại đối tác và kinh tế thịnh vượng Hoa Kỳ-Đài Loan, Học viện cho phụ nữ khởi nghiệp cũng như hợp tác phát triển chuỗi cung ứng. Bà Arkus bày tỏ vui mừng trước sự phát triển không ngừng của mối quan hệ kinh tế, đầu tư và thương mại giữa Mỹ-Đài và khẳng định Washington cam kết sẽ tiếp tục mở rộng quan hệ đối tác với Đài Bắc. Bà cũng không quên nhấn mạnh các giá trị dân chủ và kinh tế mà hai bên đang chia sẻ và tái khẳng định sự ủng hộ bền vững của Hoa Kỳ đối với Đài Loan. Tuần trước, Giám đốc AIT cũng đã hội đàm với nhiều quan chức Đài Loan, bao gồm người đứng đầu chính quyền Tô Trinh Sương, lãnh đạo Hội đồng các vấn đề đại lục Chiêu Tai Sang, các lãnh đạo cơ quan tư pháp như Sa Chen Sen, người đứng đầu cơ quan y tế và phúc lợi Chen Sinh Chung, thống đốc ngân hàng trung ương Yang Chin-long cũng như lãnh đạo cơ quan lập pháp Yong Yu Si-cung. Mối quan hệ nồng ấm giữa Mỹ và Đài Loan đã khiến Trung Quốc nổi cơn tam bành. Bắc Kinh liên tục tuyên bố Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời của nước này và cảnh báo Washington tôn trọng nguyên tắc một Trung Quốc, ngừng gửi các tín hiệu sai lầm đến những lực lượng ly khai trên hòn đảo. Quan hệ Mỹ-Trung vốn dĩ đã cơm không lành canh không ngọt từ vấn đề Đài Loan, nay lại thêm nảy lửa với câu chuyện ở Afghanistan. Hôm 24 tháng 8, đặc phái viên của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Chen Su đã cáo buộc Mỹ và đồng minh vi phạm nhân quyền ở Afghanistan và thẳng thừng yêu cầu các quốc gia này chịu trách nhiệm. Tại một phiên họp khẩn của Hội đồng Nhân quyền về Afghanistan, ông Chen nói rằng Mỹ, Anh, Úc và các quốc gia khác phải chịu trách nhiệm về hành vi vi phạm nhân quyền mà quân đội của họ gây ra ở Afghanistan. Các phiên họp đang diễn ra ở Hội đồng cần bàn luận về vấn đề này. Ông nói thêm, dưới ngọn cờ dân chủ và nhân quyền, Mỹ và các quốc gia khác đã can thiệp quân sự và áp đặt mô hình chính quyền của mình lên quốc gia có chủ quyền, lịch sử và văn hóa rất khác biệt. Được biết, kể từ khi Mỹ rút quân khỏi Afghanistan, Taliban đã tiến công như vũ bão và chiếm thủ đô Kabul vào ngày 15 tháng 8. Hiện lực lượng này đang tiến hành xây dựng chính quyền trong khi người dân Afghanistan sống trong cảnh lo sợ. Nhiều người đang tìm cách tháo chạy khỏi đất nước. Thế giới đang đổ lỗi cho Mỹ là vô trách nhiệm, bỏ rơi quốc gia Nam Á lúc dầu sôi lửa bỏng. Trung Quốc cũng tranh thủ chỉ trích đại kình địch về các vấn đề liên quan đến Afghanistan. Cùng với đó, cú sa chân của Mỹ đang trở thành cơ hội không thể tốt hơn để Trung Quốc gia tăng sức ảnh hưởng ở Afghanistan. Thời gian qua, nước này đã không ngừng kết giao với Taliban, khẳng định lực lượng này đã thay da đổi thịt, bày tỏ tin tưởng các cam kết đầy nhân đạo của Taliban và kêu gọi quốc tế có cái nhìn tích cực hơn. Tuy nhiên, trái với kỳ vọng của Trung Quốc, Taliban được cho là đã gây ra nhiều tội ác đối lập hoàn toàn với tương lai đầy sáng lạng mà lực lượng này đã cam kết mang lại cho người dân Afghanistan. Hôm 24 tháng 8, Cao ủy Nhân quyền của Liên Hợp Quốc Michelle Bachelet cho biết bà đã nhận được nhiều báo cáo đáng tin cậy về những vi phạm nghiêm trọng của Taliban, bao gồm các vụ hành quyết, dân thường và lực lượng an ninh đã đầu hàng ở Afghanistan. Nữ lãnh đạo không nêu chi tiết về các vụ giết người trong bài phát biểu của mình trước Hội đồng Nhân quyền. Tuy nhiên, bà kêu gọi diễn đàn Geneva thiết lập một cơ chế giám sát chặt chẽ các hành động của Taliban. Trong phiên họp khẩn của Hội đồng Nhân quyền được tổ chức theo yêu cầu của Pakistan và Tổ chức Hồi giáo OIC, bà Bachelet nói rằng cách đối xử của Taliban với phụ nữ và trẻ em gái sẽ là lằn ranh đỏ cơ bản. Trích dẫn các báo cáo về các vụ giết người và các cuộc tấn công có chủ đích trong những tháng gần đây, bà nhấn mạnh các nhóm dân tộc thiểu số và tôn giáo của Afghanistan cũng có nguy cơ bị đàn áp. Nhà ngoại giao cấp cao thuộc chính phủ Kabul cũ Nasir Ahmad Al-Yissa cho biết, hàng triệu người dân đang sống trong tình cảnh thảm khốc, nơm nớp lo sợ cho tính mạng của mình. Ông yêu cầu Taliban phải có trách nhiệm giải trình cho các hành động tàn bạo đã gây ra. Trong một tuyên bố chung, các chuyên gia nhân quyền độc lập của Liên Hợp Quốc nói rằng nhiều người đang lẩn trốn khi Taliban tiếp tục lục soát từng nhà, tịch thu tài sản và trả thù. Hoa Kỳ đã lên án các cuộc tấn công nhằm vào dân thường, nhà báo, nhà hoạt động và các nhóm thiểu số, nhưng không nêu đích danh Taliban. Các báo cáo vi phạm trên khiến giới chức vô cùng lo ngại. Hội đồng Nhân quyền cho biết sẽ xem xét một dự thảo nghị quyết do Pakistan đệ trình. Tuy nhiên, nghị quyết này không đề cập đích danh Taliban cũng như không thiết lập một cuộc điều tra quốc tế về các hành vi vi phạm nhân quyền của lực lượng này. Thay vào đó, nghị quyết này sẽ kêu gọi các bên tôn trọng luật nhân quyền, bao gồm đảm bảo sự tham gia đầy đủ và có ý nghĩa của phụ nữ và của các nhóm thiểu số. Một nhà ngoại giao phương Tây bày tỏ, tôi đã hy vọng Hội đồng sẽ đưa ra một văn bản mạnh mẽ hơn, nhưng thực tế, nó cực kỳ tối giản và tôi vô cùng thất vọng.
Hôm 24 tháng 8, Tổ chức hỗ trợ di dân Afghanistan đã lên tiếng chỉ trích chính phủ Đức trong việc chậm trễ sơ tán công dân Đức và những người Afghanistan đã từng cộng tác với Đức trong suốt cuộc chiến. Sĩ quan quân đội Đức và là người đứng đầu tổ chức hỗ trợ Markus Gerosen đã nói rằng ông cảm thấy choáng ngợp trước vô số lời đề nghị giúp đỡ của người dân Đức và cay đắng khi các nhà lãnh đạo nước này đã đánh giá sai tình hình, phớt lờ các cảnh báo và chậm trễ trong việc đưa ra giải pháp sơ tán. Theo ông Gerosen, 8.000 công dân Afghanistan và gia đình họ đáng lẽ đã được sơ tán trong những ngày vừa qua, nhưng cho đến nay con số thực tế chưa đến 2.000 người. Vì lẽ đó, vị sĩ quan này đã cáo buộc chính phủ Đức quá quan liêu trong việc xử lý hồ sơ xin tị nạn của họ và đẩy hàng nghìn người vào cảnh nguy hiểm khi tổ chức Taliban trong những ngày qua không ngừng hành quyết những người được cho là đã từng làm việc cho Mỹ và các đồng minh phương Tây. Không rõ số phận những người mắc kẹt tại sân bay Kabul sẽ ra sao sau ngày 31 tháng 8, thời hạn chót để Mỹ và các đồng minh rút quân khỏi quốc gia Nam Á này. Hiện tại, mọi người đang bị từ chối tại sân bay Kabul vì chính phủ Đức đã quá cứng nhắc trong việc quyết định ai ở lại, ai đi. Chúng tôi thấy điều đó thật đáng trách. Tôi rất lo lắng cho số phận của họ khi lằn ranh sinh tử chỉ cách có một bức tường, một hàng rào hay một cái cổng, ông nói. Trong khi đó, hôm 24 tháng 8, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cũng đã điện đàm để thảo luận về những diễn biến ở Afghanistan. Điện Kremlin cho biết hai nhà lãnh đạo đã nhấn mạnh tầm quan trọng trong việc phối hợp thiết lập hòa bình và ổn định ở Afghanistan, đồng thời đảm bảo an ninh trong khu vực. Ngoài ra, hai bên cũng đồng thuận sẽ tăng cường hợp tác trong cuộc chiến chống lại khủng bố và mối đe dọa từ tội phạm ma túy từ lãnh thổ Afghanistan. Cả hai nhà lãnh đạo đã đồng ý thiết lập một kênh song phương để tham vấn thường trực về vấn đề này. Sau khi chính quyền Kabul sụp đổ, Taliban lên nắm quyền, Nga đã có động thái thúc đẩy ngoại giao với Taliban nhằm gia tăng sức ảnh hưởng với vai trò là một cường quốc trong khu vực. Đại sứ Nga tại Afghanistan Dmitry Zarov cho rằng Taliban đã hành xử văn minh và lịch thiệp. Tình hình Kabul dưới quyền kiểm soát của Taliban thậm chí còn tốt hơn dưới thời Tổng thống Ashraf Ghani. Moscow quyết định duy trì hoạt động đại sứ quán tại Kabul, trong khi Mỹ và các nước phương Tây đang ráo riết sơ tán công dân của mình khỏi Afghanistan. Trong khi đó, Nga vẫn đang tiếp tục xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với các quốc gia ở khu vực Caucasus. Hôm 24 tháng 8, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đã khẳng định duy trì quan hệ chiến lược với Nga là một trong những yếu tố quan trọng của an ninh Armenia. Khi trình bày một chương trình chính phủ mới trước Quốc hội, ông Pashinyan đã đặc biệt nhấn mạnh quan hệ đồng minh chiến lược với Nga là một trong những nhân tố quan trọng trong cấu trúc an ninh của Armenia. Hiệp ước về hữu nghị, hợp tác và tương trợ cũng như hiệp ước về xây dựng lực lượng vũ trang chung của hai nước sẽ tiếp tục tăng cường sức mạnh cho căn cứ quân sự số 102 của Nga ở quốc gia Caucasus này. Ông nói thêm, lực lượng biên phòng Nga sẽ tiếp tục bảo vệ biên giới Armenia. Nga là đồng chủ trì của nhóm OSCE, Minsk và tham gia các cuộc thảo luận nhằm giải quyết tình hình ở biên giới Armenia với Azerbaijan. Armenia cam kết sẽ mở rộng quan hệ chiến lược với Nga cũng như hợp tác sâu rộng trong Liên minh Kinh tế Á-Âu, tổ chức Hiệp ước An ninh tập thể và các diễn đàn quốc tế khác, ông Pashinyan khẳng định. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.